Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong đấu phá thương khung, sau khi Tiêu Viêm dẫn quân tới phá hôn lễ của Vân Vận và Cổ Hà, cuộc chiến giữa anh ấy và Vân Sơn cũng chính thức bắt đầu. Có thể nói, cuộc chiến là hết sức quyết liệt, sau một hồi giao chiến, Tiêu Viêm cũng chiếm được một chút lợi thế. Đến giai đoạn cao trào, khi Tiêu Viêm trấn bay Vân Sơn, Dược lão đã liền đi ra bồi thêm cho hắn một chưởng, khiến Vân Sơn thương nặng. Tuy vậy, ngay khi cảm nhận được linh hồn Dược lão, Phục hộ pháp đã lập tức có mặt và cùng ông giao thủ quyết liệt. Còn Tiêu Viêm, sau một hồi giao chiến, trong khoảnh khắc bị Vân Sơn liều mạng truy đuổi, anh ấy đã liền thi triển ra con át chủ bài. Nương theo đó, một đóa hỏa liên đã liền xuất hiện trên tay. Cầm nó, Tiêu Viêm cũng lập tức ném thẳng về phía Vân Sơn. Trong khoảnh khắc va chạm, Vân Sơn thương nặng, cơ thể ngất lịm rơi xuống. Và nhân cơ hội đó, Tiêu Viêm đã liền lao tới chấm dứt sinh mạng của hắn. Thế vậy, Dược lão vui mừng, ông cũng liền nói Tiêu Viêm thu lấy thân thể Vân Sơn lại. Đáng tiếc, Tiêu Viêm đã chậm, bởi vì ngay sau đó, Vụ hộ pháp đã liền lao tới lấy được xác Vân Sơn và thôn phệ. Ở gần đó, những trưởng lão Vân Lam Tông cũng bị chung cảnh ngộ. Chứng kiến chuyện này, Vân Vận đau đớn. Ngay khi thấy Nạp Lan Yên Nhiên trở về, nàng đã liền cùng đệ tử thi triển Vân Yêm Phúc Nhật trận công kích vụ hộ pháp. Đáng tiếc, một đòn này đánh ra đã liền bị vụ hộ pháp dễ dàng phá vỡ. Lúc này, tên kia đã rất mạnh. Một lần nữa, hắn ta liền lao tới cùng Dược lão giao chiến. Thế nhưng, Dược lão lại không dễ đánh bại. Bởi vậy, Phục hộ pháp đã liền chọn Tiêu Viêm đang yếu ớt làm mục tiêu và lao tới công kích. Lúc này, trước tình thế nguy hiểm, Hải Ba Đông cùng Giang Hình Thiêm và Pháp Mã đã liền hợp lực chặn lại một đòn của vụ hộ pháp. Đáng tiếc, như vậy là chưa đủ. Bây giờ, mọi người chỉ biết đứng nhìn mà thôi. Rất may, đúng vào lúc đó, Mị Độ Toa đã liền xuất hiện cứu Tiêu Viêm khỏi cửa tử trong gang tấc. Thấy vậy, Tiêu Viêm mừng rỡ, anh ấy cũng liền nhờ Mị Độ Toa ra tay cứu sư phụ. Nghe xong, chần chừ một chút, sau đó nàng cũng liền đồng ý. Bởi vậy, lấy sức lực của Mị Độ Toa cùng Dược lão liên thủ, họ mới miễn cưỡng chiến được với vụ hộ pháp. Tuy nhiên, như vậy là chưa đủ. Sau một hồi giao chiến, Dược lão linh hồn đã cạn kiệt, bóng dáng giả nua cứ thế mờ dần đi. Lúc này, biết mình không tránh được công kích chí mạng của vụ hộ pháp, Dược lão đã liền lưu lại một đạo ấn ký trên trán Tiêu Viêm. Sau đó, dặn dò học trò vài câu, ông lẳng lặng đứng nhìn công kích xuyên qua cơ thể và để vụ hộ pháp bắt đi. Còn Tiêu Viêm nhìn Dược lão bị bắt đi, anh ấy ánh mắt đẫm lệ liền lao lên. Nhưng ở bên cạnh, Pháp Mã của mọi người đã giữ anh ấy lại. Thấy vậy, ánh mắt phù hộ pháp liền sáng lên, một đòn công kích cực kỳ mạnh mẽ đã liền hướng về phía Tiêu Viêm phóng đến. Trong khoảnh khắc này, tất cả đã không thể chống đỡ nổi một đòn này nữa. Thế nhưng bất chợt, bóng dáng nhỏ nhắn của Tử Nhiên xuất hiện. Sau đó, hai tay kết thành thủ ấn, một luồng quang mang bạo dũng hiện ra đã liền ngăn cản thành công đòn công kích của vụ hộ pháp. Thấy vậy, Mị Độ Toa cũng liền ra tay. Ngay lập tức, trường kiếm liền lao thẳng về cổ họng của vụ hộ pháp và công kích. Đối diện với nó, vụ hộ pháp rất nhanh đã liền tránh né. Lúc này, hắn đối với Mị Độ Toa vô cùng tức giận. Còn Tiêu Viêm, sau khi khôi phục lại vài phần sức lực, thấy vụ hộ pháp, anh ấy cũng liền lao lên tinh kia đồng quy vu tận. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc đó, ở phía sau, Mị Độ Toa đã lao tới và kéo Tiêu Viêm lại. Nàng cũng liền khuyên can nam nhân kia không nên dại dột. Lúc này, Tiêu Viêm nghe nàng nói thế thì dừng lại. Anh ấy đau đớn, cứ thế gục ngã vào trong lòng của Mị Độ Toa. Còn vụ hộ pháp, sau khoảnh khắc này, tiếng cười của hắn ta vang vọng. Sau đó, thanh âm quỷ dị đã liền vang lên nói: "Lão sư ngươi không phải linh hồn thể tầm thường, địa chủ đối với hắn cực kỳ coi trọng, ta tin người sẽ không ra tay với hắn. Cuộc chiến này tới đây thôi, muốn cứu lão sư ngươi tới hồn địa ta mà tìm, bổn hộ pháp chờ ngươi." Dứt lời, vụ hộ pháp cũng liền biến mất. Nghe những lời này, Tiêu Viêm như lặng đi. Ở phía xa, nhìn Tiêu Viêm như vậy, Vân Vận thoáng buồn. Thế nhưng, Tiêu Viêm là người đã ra tay hủy đi Vân Lam Tông, họ không thể bỏ qua chuyện đó được. Và sau một hồi đôi co, cuộc chiến đã lại nổ ra. Trong tay Nạp Lan Yên Nhiên, trường kiếm đã liền lao tới. Thế vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng, lấy tốc độ kinh khủng, cầm huyền trọng xích lao lên, chỉ vài đường cơ bản, Tiêu Viêm đã liền đánh trọng thương nữ tử kia, khiến nàng ta kiếp hãi. Còn Vân Vận, nàng nhìn Tiêu Viêm ánh mắt đẫm lệ. Cuối cùng, vì để cứu lấy Vân Lam Tông, cầm kiếm trong tay, nàng liền cắt đứt sinh mệnh của mình. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc đó, Tiêu Viêm đã ngăn cản nàng lại. Cuối cùng, thanh âm hùng hồn vang vọng khắp núi rừng. Tiêu Viêm nói: "Trong vòng 1 tháng, giải tán Vân Lam Tông, nếu không, chó gà không tha." Dứt lời, Tiêu Viêm lạnh lùng dẫn quân rời đi, cuộc chiến chấm dứt. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!